Hôm nay mình sẽ dạy các bé vẽ một nàng công chúa tiên cá nhé. Đầu tiên là vẽ một cái mặt này, lượn sóng này để tí nữa làm tóc cho công chúa nhé. Vẽ một đôi sao trên đầu công chúa này, rồi vẽ đôi thân này, vẽ hai cái vảy cá đằng sau này. Sau đó là vẽ tóc cho công chúa nhé. Tóc công chúa ở dưới biển ngày nào cũng được gội đầu nhưng chả hiểu sao tóc lại xoăn nhỉ. Rồi xong tóc rồi thì mình vẽ đến cái tay nhá. Tay công chúa này, vẽ một tay giơ lên để vẫy chào các bạn này, một tay giơ xuống dưới nhá. Sau đó là vẽ cái áo này, vì là nàng tiên cá rồi thì không thể thiếu vây cá nhá. Tiếp theo vẽ đến mắt này, mồm này, mồm cười gì đó thì dễ vẽ rồi đúng không? Vẽ hai cái má hồng để những tông màu hồng lên nhá. Và dưới biển nên là phải có bọt biển nè. Mình vẽ thêm mấy cái rong rêu dưới biển cho nó sinh động hơn nhá. Vẽ rong rêu đơn giản thôi, khi lại các bé có thể tô dễ dàng hơn nhá. Cuối cùng là mình đi tô màu nhá. Vì là tô màu theo ý thích của mọi người thôi nên là mình sẽ tô nhanh nhanh một chút nhá. Biển thì màu xanh nước biển rồi nhá, lá cây thì màu xanh lá cây nhá. Vẽ da thì mình trông nột ít màu da lên này. Tóc mình thích màu vàng là mình vẽ màu vàng nhá. Tô như này xong thì bước cuối cùng mình sẽ dặm lại bút đen này cho nó sinh động hơn và rõ nét hơn nhá. Tên xong rồi nè.